Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Phùng Thiệu Phong tiết lộ lý do ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh và giúp cô trở nên thành công trong cuộc sống. Nhìn lại 3 năm sau. Trong ngành giải trí đầy sao nhưng khó lường này. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong giống như một bộ phim truyền hình dài tập, thu hút sự chú ý của đông đảo khán giả. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh đang tiến triển vững chắc trong sự nghiệp diễn xuất, giành được nhiều danh hiệu và trở thành tâm điểm chú ý của mọi người. Trong khi sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong dần trở nên nguội lạnh. Hoàn cảnh của hai người tạo nên sự tương phản rõ rệt, khiến mọi người tò mò và mong muốn khám phá cuộc sống của họ sau khi ly hôn. Ngày xưa, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong là cặp đôi được nhiều người theo dõi, và sự kết hợp của họ được mọi người coi là định mệnh. Tuy nhiên, điều bất ngờ là cuối cùng họ lại chọn đi theo những con đường riêng và trở thành những con người vừa quen thuộc. Hôn nhân vẫn còn nhiều rạn nứt. Tình yêu của họ dành cho con trai không bao giờ giảm sút. Là một người cha, Phùng Thiệu Phong đã dành nhiều nỗ lực cho sự phát triển của con trai mình. Ví dụ, trong các hoạt động giữa cha mẹ và con cái ở trường mẫu giáo, anh ấy luôn đồng hành cùng con trong suốt quá trình. Với ánh mắt tập trung như thể điều duy nhất trên thế giới này là tiếng cười của con trai mình. Trong cuộc sống thường ngày, mỗi khi được báo chí chụp ảnh, anh hầu như lúc nào cũng chơi đùa và học bài cùng con trai, thực sự thể hiện hình ảnh người cha. Anh đuổi bắt và chơi đùa với con trai trên bãi cỏ trong công viên, ánh nắng chiếu vào họ. Phát họa nên một bức tranh ấm áp, ông kiên nhẫn kể chuyện cho con trai nghe, ánh mắt tràn đầy tình cảm và sự ấm áp. Là một ngôi sao hàng đầu, Triệu Lệ Dĩnh có lịch trình làm việc rất bận rộn. Với rất nhiều tác phẩm. Tuy nhiên, bất cứ khi nào có chút thời gian rảnh rỗi, bà lại chạy đến bên con trai mình. Bà cẩn thận chuẩn bị một bữa tối thịnh soạn cho con trai, và nhìn cậu bé ăn một cách vui vẻ với nụ cười hạnh phúc trên môi. Bà cũng kể cho con trai nghe những câu chuyện cổ tích kỳ ảo trước khi đi ngủ, giọng nói của bà nhẹ nhàng và êm dịu, đưa con trai vào giấc mơ ngọt ngào. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong rất ít xuất hiện chung một khung hình sau khi ly hôn, nhưng mỗi khi nhắc đến con cái, ánh mắt yêu thương của họ không khỏi hiện rõ. Khiến nhiều người hâm mộ hy vọng họ sẽ tái hôn và mang đến một gia đình trọn vẹn cho các con. Tuy nhiên, thực tế thường không như mong đợi và khả năng tái hôn có vẻ rất mong manh. Nhìn lại hành trình tình yêu và ly hôn của họ, không giống như những tranh cãi khi nhiều ngôi sao chia tay, diễn biến tình cảm giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có vẻ đặc biệt bình lặng. Vào thời điểm gây chấn động toàn bộ ngành giải trí, và đứa con của họ đã chào đời ngay sau đó. Tuy nhiên, ngay sau khi đứa trẻ chào đời, cả hai đã bình tĩnh tuyên bố ly hôn trên mạng xã hội và toàn bộ quá trình dường như đang hoàn tất một loạt các sự việc đã được định sẵn. Trên thực tế, nhiều người cảm thấy sự kết hợp của họ có phần không tương thích lúc đầu, đặc biệt là về mặt tính cách. Phùng Thiệu Phong thường được coi là một người giàu có thế hệ thứ hai điển hình. Với giá trị tài sản ròng được cho là ít nhất hơn 100 triệu nhân dân tệ. Vẻ ngoài và cách cư xử thường ngày của anh khiến mọi người nghĩ rằng anh là một đứa trẻ nhà giàu. Vì vậy, anh đã vướng vào nhiều scandal với nhiều ngôi sao nữ trong ngành giải trí. Trước tiên chúng ta hãy nói về nữ thần trường học Hứa Khải Văn, người từng là nữ thần trong lòng nhiều người. Phùng Thiệu Phong có thể đã trải qua những khoảng thời gian lý do không thể công khai, mối quan hệ cuối cùng đã kết thúc trong thất bại. Tiếp theo, mối quan hệ của anh với 85 bông hoa cùng nhóm là Dương Mịch và Nghê Ni cũng thu hút sự chú ý. Phùng Thiệu Phong và Dương Mịch được cho là đang hẹn hò sau khi hợp tác trong bộ phim Ngày Hoàng Cung. Đây có thể là một chính phú được quan chức thổi phồng lên để quảng bá cho bộ phim. Và mối quan hệ của anh ấy với Nini là rất thực tế. Trong suốt thời gian yêu đương nồng cháy, họ thể hiện tình cảm của mình hầu như mọi lúc. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn đưa Nini về gặp bố mẹ mình. Mọi người đều nghĩ rằng họ sẽ kết hôn. Nhưng không hiểu sao mối quan hệ này lại đột ngột kết thúc. Không lâu sau, Nghê Ni hẹn hò với Tĩnh Bách Nhiên,
còn Phùng Thiệu Phong lại ngoại tình với Lâm Vân, người kém anh 18 tuổi. Sau khi những bức ảnh hẹn hò riêng tư của cả hai bị lợi dụng các cô gái trẻ. Tuy nhiên, mối quan hệ này không được cả hai bên thừa nhận. Sau đó không còn hành động thân mật nào nữa và cuối cùng đã bị lãng quên. Sau khi trải qua những thăng trầm về cảm xúc, Phùng Thiệu Phong kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh và dường như đã tìm thấy được cảm giác thân thuộc. Trong khi đó, kinh nghiệm tình yêu của Triệu Lệ Dĩnh lại tương đối đơn giản. Đáng chú ý nhất trong số đó là quá khứ của cô với Trần Hiểu. Sự tương tác của họ trong kịch và giao tiếp riêng tư tràn ngập bầu không khí ngọt ngào. Ánh mắt trìu mến và sự tiếp xúc cơ thể vô tình khiến người hâm mộ cảm thấy dường như có một cảm xúc đặc biệt giữa họ. Tuy nhiên, trong một bài phỏng vấn, Trần Hiểu đã cáo buộc Triệu Lệ Dĩnh lợi dụng cơ hội để thổi phồng sự nổi tiếng, khiến Triệu Lệ Dĩnh phải lựa chọn giữ khoảng cách và từ đó đến nay, cả hai không bao giờ xuất. Ngoài ra còn có câu chuyện về Hà Cảnh. Hà Cảnh lớn tuổi hơn Triệu Lệ Dĩnh rất nhiều. Tính cách độc đáo và dịu dàng của anh khiến nhiều cô gái phải lòng anh. Trong phim, Triệu Lệ Dĩnh không hề giấu giếm tình yêu của mình dành cho cô giáo Hà. Nhưng Hà Cảnh dường như đã quen với cuộc sống độc thân, mối tình đơn phương này cuối cùng cũng không đơm hoa kết trái. Sau đó, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đến với nhau. Nhưng mối quan hệ của họ có vẻ không thân thiết như những cặp đôi bình thường. Thay vào đó, họ trông giống như đồng nghiệp hơn. Phùng Thiệu Phong cũng đã nhắc tới điều này trong một chương trình. Trong một chương trình, Phùng Thiệu Phong đã chia sẻ về cuộc hôn nhân của mình với Triệu Lệ Dĩnh. Ông tin rằng mối quan hệ này không dựa trên tình yêu mà giống như việc thực hiện một trách nhiệm nào đó. Ông phàn nàn rằng không có nhẫn cưới hay nghi lễ long trọng nào người ngoài khó có thể phát hiện ra mối quan hệ của họ như một cặp đôi. Trên thực tế, nhiều người có thể bị hình ảnh của Triệu Lệ Dĩnh trên màn ảnh đánh lừa. Cô ấy không phải là loại hoa trắng nhỏ bé yếu đuối, đơn giản chỉ đắm chìm trong tình yêu. Cô ấy có niềm tin vững chắc và tính cách mạnh mẽ. Như Vu Chính từng đề cập, Triệu Lệ Dĩnh là người bướng bỉnh và có cảm xúc mãnh liệt. Điều này có thể giải thích một phần lý do cô ấy ly hôn. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, công việc chiếm vị trí cực kỳ quan trọng trong lòng cô. Khi công việc và cuộc sống xung đột, cô ấy sẽ chọn công việc mà không do dự. Đây cũng chính là lý do khiến cô dành toàn bộ sức lực cho công việc sau khi ly hôn. Suy cho cùng, cô ấy đã có một đứa con và theo cô ấy, việc có hay không có tình yêu dường như không phải là điều quan trọng nhất. Trong số là người lý trí nhất. So sánh với quá khứ của Phùng Thiệu Phong, có thể nói anh tốt hơn Triệu Lệ Dĩnh rất nhiều. Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình giàu có ở Thượng Hải và đóng vai chính ngay khi mới ra mắt. Sau khi nổi tiếng, có rất nhiều tin đồn về Phùng Thiệu Phong. Vì anh ấy đẹp trai và giàu có nên khi anh ấy ở bên nữ chính, luôn có những scandal thật và giả. Năm 2011, Phùng Thiệu Phong và Dương Mịch đóng chung trong Cung điện Khóa Tâm Ngọc, bộ phim gây sốt ở Trung Quốc và trở thành thể loại phim truyền hình du hành thời gian mới. Là một nhân vật nổi tiếng, Phùng Thiệu Phong rất nổi tiếng trên Internet, với hàng nghìn người hâm mộ để lại lời nhắn dưới mỗi bài đăng trên Weibo. Năm 2017, Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng cũng gặp được Phùng Thiệu Phong. Sau khi bộ phim Ê Minh Lan truyện y hoàn thành, hai người đã trở thành bạn tốt của nhau trong một thời gian ngắn và sau đó phát triển thành một cặp. Các tay săn ảnh đã đưa tin hai người hẹn hò, sau đó còn có những bức ảnh họ đi mua sắm cùng nhau, mặc đồ đôi và thậm chí còn cùng nhau về khách sạn. Cũng có tin đồn rằng Phùng Thiệu Phong từng lái xe đến đón Triệu Lệ Dĩnh vào nửa đêm, sau đó hai người cùng nhau trở về nhà Phùng Thiệu Phong. Tuy nhiên, cả hai bên chưa bao giờ thừa nhận điều đó. Và đúng lúc mọi người nghĩ đây là tin giả thì họ đã bỏ qua giai đoạn hẹn hò và chính thức thông báo về việc đăng ký vào tháng thứ 3 sau khi kết hôn. Triệu Lệ Dĩnh thông báo cô đã mang thai và sinh một bé trai sau đó 2 tháng. Có thể thấy rằng hai người kết hôn vì lý do mang thai. Trên thực tế, Triệu Lệ Dĩnh không ở nhà lâu. Cô chỉ ở bên con trai 6 tháng trước khi quay trở lại ngành giải trí, tuy nhiên, cuộc sống hôn nhân đã mang đến nhiều thách thức cho sự nghiệp của cô.
Ngoài những lời phàn nàn về diễn xuất của cô trong nghe phi huyền thoại, nguồn lực quan trọng hơn là cuộc hôn nhân của cô đang tan vỡ ngày 23 tháng 4 năm 2021. Cô và Phùng Thiệu Phong tuyên bố ly hôn. Nhìn thấy kết cục này, mọi người không khỏi cảm thấy buồn cho Triệu Lệ Dĩnh. Suy cho cùng, cô ấy đã kết hôn được 2 năm mà vẫn chưa có được một đám cưới tử tế. Việc mang thai, sinh con và sắp xếp công việc đã khiến cô không thể dành thời gian nghỉ ngơi để làm cô dâu trong đám cưới. Nếu bạn suy nghĩ kỹ thì thực ra chẳng có điểm gì tương thích trong cuộc hôn nhân này. Phùng Thiệu Phong lớn lên trong nhà kính và không cần phải lo lắng về quá nhiều chuyện vặt vãnh trong cuộc sống vì mọi thứ đã được gia đình anh lên kế hoạch từ trước. Sự độc lập và ý chí mạnh mẽ của Triệu Lệ Dĩnh đã bù đắp cho điều này. Quan điểm ban đầu của hai người khác nhau, điều này có thể thấy từ hành vi của Triệu Lệ Dĩnh sau khi ly hôn. Các nữ diễn viên khác có thể rơi vào giai đoạn sa sẻ càng can đảm hơn và đã quay liên tiếp nhiều bộ phim truyền hình ăn khách. Anh ấy kiên quyết và quyết đoán, không sợ tương lai và không ám ảnh bởi những thất bại trong quá khứ. Anh ấy cực kỳ thoải mái và dễ dãi trong cách ứng xử sau khi ly hôn. Phùng Thiệu Phong có vẻ đã mất cảnh giác. Ông không còn tích cực tham gia đóng phim nữa và hiếm khi xuất hiện tại các sự kiện nghệ thuật thông thường. Có thể hiểu được tại sao Phùng Thiệu Phong lại không có hứng thú với sự nghiệp của mình. Suy cho cùng, anh ấy vẫn còn tài sản gia đình để thừa kế. Kể cả khi không thành công trong ngành giải trí, anh ấy cũng không phải lo lắng về cái ăn cái mặc. Ngay từ khi sinh ra, họ đã được định sẵn là khác biệt. Triệu Lệ Dĩnh trông giống như một con búp bê, nhưng sâu thẳm bên trong. Cô là một người phụ nữ mạnh mẽ, thậm chí có phần đáng sợ bất kể tôi gặp phải vấn đề gì trong cuộc sống hàng ngày. Nhưng Phùng Thiệu Phong thì khác. Khi còn nhỏ, ông luôn vâng lời mẹ và hiếm khi có chính kiến riêng. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã quyết đoán lựa chọn việc thay đổi diện mạo. Không chút do dự. Bà từ bỏ lĩnh vực phim cổ trang mà bà từng rất giỏi, và chuyển sang sáng tạo những tác phẩm có chiều sâu và hàm ý sâu sắc hơn. Cô ấy làm việc chăm chỉ để nghiên cứu các nhân vật và đào sâu vào cảm xúc bên trong của họ. Khi quay một bộ phim truyền hình mô tả cuộc đấu tranh của những người phụ nữ nơi công sở, cô đã đích thân đến nơi làm việc để trải nghiệm cuộc sống và quan sát điều kiện làm việc, lời nói và hành động của những người phụ nữ nơi công sở, cũng như biểu cảm kiên cường của họ khi đối mặt với khó khăn. Cô liên tục thảo luận cốt truyện với đạo diễn và biên kịch, và nhiều lần cân nhắc từng câu thoại và hành động. Sự chăm chỉ đã được đền đáp, sự lột xác của Triệu Lệ Dĩnh đã thành công. Cô đã giành được nhiều giải thưởng và kỹ năng diễn xuất của cô đã được khán giả và những người trong ngành công nhận. Ngày nay, sự nghiệp của cô đang phát triển mạnh mẽ. Mặc dù cô ấy hơi thiếu tình yêu nhưng cô ấy đã trở thành người chiến thắng trong cuộc sống ở những khía cạnh khác. Hơn nữa, Triệu Lệ Dĩnh hiện tại không cần phải chứng minh bản thân bằng tình yêu nữa vì cô đã có thực lực và thành tựu riêng. Cô tập trung vào việc phát triển sự nghiệp, tiếp tục thử thách bản thân và phấn đấu đạt đến đỉnh cao nghệ thuật. Chúng ta hãy cùng chờ xem cô sẽ viết nên những chương tuyệt vời nào trong ngành giải trí.